Mà địa ngục hay Ghast luôn là một trong những mod kỳ lạ của tựa game Minecraft. Nó thường tồn tại ở gần lâu đài địa ngục, mà địa ngục có thể bay. Chính vì thế chúng thường xuất hiện trên cao. Nó phát ra tiếng kêu rất lớn khi tấn công người chơi. Khi tấn công mà địa ngục bắn ra một quả cầu lửa về phía người chơi. Người chơi có thể đánh vào quả cầu lửa để nó dội ngược lại. Nếu người chơi có thể bay vào bên trong mà địa ngục, nó sẽ tự kết liễu mình và chết đi. Là một trong những loài mod thù địch tạo nên tính đa dạng ở Nether. Nó rất thân thuộc và có phần hơi đáng sợ đối với người chơi mới. Nhưng sẽ ra sao nếu xuất hiện một con ma địa ngục với khuôn mặt bị biến dạng, trông rất kinh dị? Nó sẽ trở thành nỗi ám ảnh trong suốt quá trình sinh tồn của bạn. Tôi là Đọt. Ngay bây giờ hãy đi lấy tai nghe, thức ăn yêu thích và nói tôi đã sẵn sàng. Chúng mình bắt đầu nào. Câu chuyện kể về con ma địa ngục khó tính thử đã ám ảnh người chơi khi họ khai thác quá nhiều mảnh vỡ cổ đại. Tôi là một người kỹ tính và hướng nội nên tôi hay chơi Minecraft một mình. Sở thích của tôi khá kỳ lạ. Tôi muốn thu thập thật nhiều khối mảnh vỡ cổ đại để chế tạo vật dụng cho riêng mình. Sau khi xuống địa ngục, tôi đã tạo cho mình một căn hầm để khai thác. Nó được kết nối bởi chiếc cầu thang dài ngoằn ngoèo. Vốn dĩ nó dài, bởi lẽ tôi đã đào đến bedrock. Đây là nơi tôi cất giấu những chiếc rương. Những vật phẩm bên trong rương dường như đã đầy đặn. Nhưng mục đích ngày hôm nay tôi đến là để tìm thêm vật dụng netherite, nên tôi hăng hái lấy chiếc bật lửa và kích nổ những quả bom mà tôi thiết lập trước đó. Khi tiếng nổ được cất lên, tôi quay lại kiểm tra và nhận ra chiếc rương đã bị phá hủy đi một nửa. Tôi cũng chẳng biết phải làm gì. Tôi mặc kệ nó và tiến vào bên trong. Vì chẳng phát hiện được điều gì nên tôi quay trở về và sửa chữa lại chiếc rương của mình. Sau khi hoàn tất, tôi tiến lại vào bên trong, chợt nhận ra những quả TNT dường như đã hết sạch, nên tôi quyết định tự đào sâu vào bên trong. Tôi đổi từ hướng này sang hướng khác với hy vọng rằng mình sẽ tìm được thêm mảnh vỡ cổ đại. Sau khi khai thác cả ngày, người chơi đã sở hữu số lượng lớn khối mảnh vỡ cổ đại, đến nỗi anh ta có thể tạo cho riêng mình một chiếc cúp netherite khác để dùng. Khi quay trở lại để chế tạo vật dụng, bất ngờ một dòng thông báo kỳ lạ xuất hiện trên màn hình tôi. Nó viết: bạn đã đào quá nhiều mảnh vỡ cổ đại rồi, hãy sẵn sàng cho bản thân mình đi. Sau khi dòng trạng thái kết thúc, tôi hoàng hồn lo lắng thì bỗng nhiên tôi được dịch chuyển đến một nơi khác. Tất cả thành tựu và kinh nghiệm tôi tích lũy được đều đã biến mất ngay lúc đó. Chuyện quái gì thế này? Tôi đang ở chỗ nào đấy? Một cái biển sao? Nó viết điều gì vậy? Nếu bạn đào quá sâu, bạn sẽ mất mạng. Cái gì cơ? Tôi chơi Minecraft một mình mà. Những khối kỳ lạ rơi từ hòn núi quanh đây sao? Nó có tên là mảnh vỡ thối rữa à? Ai đã làm ra điều này vậy? Tôi quan sát mọi thứ xung quanh với hy vọng rằng sẽ tìm được lối thoát. Tuy nhiên Tôi bị hoa mắt à? Có một cái gì đó vừa vụt qua. Nó trông giống như một con Ghast nhưng kỳ lạ hơn. Vì quá sợ hãi, tôi nép mình vào những bức tường, lặng lẽ dòm ngó nó. Biển đi đâu mất rồi? Sau khi toan tính chút hồi, tôi không thể ngồi yên chờ chết được. Tôi lập tức di chuyển, dù rằng ngón chân tôi lúc này lạnh như đóng băng rồi. Vừa đi tôi vừa sợ hãi, như thể tôi rất nhỏ bé trong khu vực này vậy. Mọi thứ xung quanh đều được dựng lên bởi khối mảnh vỡ thối rữa, đến nỗi chất lên thành từng dãy núi cao nghèo nghèo này. Bỗng nhiên tôi thấy một chấm nhỏ khác lạ, nó đã thu hút ánh nhìn của tôi. Tôi tiến lại gần và phát hiện ra đó chính là cây nấm. Nó mọc trên bedrock sao? Trên tay tôi chẳng có thứ gì cả nên tôi đành bỏ nó vào túi vậy. Tôi càng đi, những thứ âm thanh rùng rợn ngày một càng nhiều hơn. Bầu không khí xung quanh dường như u ám lại. Những bước đi của tôi có phần hối hả. Tôi sợ hãi đến mức phát điên. Sống lưng tôi lạnh tanh thì chợt nhận ra những cây nấm kỳ lạ cũng mọc ở đằng kia. Ngay bây giờ tôi mới phát hiện rằng đó có phải là một sự vô tình hay ai đó đã sắp đặt những cây nấm trước đây. Từ cây nấm này qua những cây nấm khác, như thể nó đang dẫn đường tôi vậy. Tôi tiếp tục đi và quả nhiên không sai, những cây nấm này đang chỉ đường tôi. Nhưng sự thật rằng nó đưa tôi đến đâu vậy tôi cũng chẳng biết nữa. Ngoài nó ra tôi còn thấy một cây cọc cắm giữa đường. Cây cọc này trông rất lạ với những hòn núi gần đây. Trong lúc thu hoạch tôi bất cẩn thì đã có một thứ gì đó xảy ra.
bạn sẽ bị biến thành mảnh vỡ thối rữa. Người chơi đã biến thành mảnh vỡ thối rữa. Anh ta phát hiện ra những việc này cũng xảy ra tương tự với người chơi khác. Những mảnh vỡ thối rữa chất thành những dãy núi mà anh ta thấy đều là những người chơi xấu số khác. Ok, vừa rồi chúng ta đã cùng xem qua câu chuyện về thực thể gas kỳ lạ này. Nếu thấy hay, đừng quên like, share và subscribe cho mình nhé. Còn bây giờ thì tạm biệt và chúc các bạn một ngày tốt lành nhé.